Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái bánh ngon, đơn giản, dễ làm. Không có cần là mình phải đánh trứng gì hết á. Cũng không cần dùng men nữa. Bánh nở ngon, xốp mềm, dễ dàng. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Trước hết là mình dùng đây 200g bột mì nha. Loại nào cũng được hết, bột mì đa dụng. Và đây là 3 muỗng canh đường cát, 1 muỗng cà phê vung baking powder, nửa muỗng cà phê muối. Đây là mứt bí nè, mứt bí hạt lựu. Các bạn thích thì mình cho vô ăn cho nó ngon, còn không thích thì bỏ qua ha. Một cái trứng gà lớn cùng với 200ml sữa tươi, mình dùng loại không đường. Rồi trước hết đập cái trứng gà mình cho vào trong thao nè. Không có cần đánh trứng đâu, mình chỉ cần cho trứng vô, mình đánh cho nó hơi tan tan thôi. Rồi cái cho muối vô nè. Tiếp theo là 3 muỗng canh đường. Rồi trộn sơ sơ cho đường với trứng nó hòa tan lại với nhau á, không có cần phải dùng máy để đánh. Cái cách làm này kết hợp với bột nở thì bánh cho ra xốp ngon. 200ml sữa tươi cho hết vào trong phần trứng luôn, cũng trộn đều lên cái ha. Còn làm như bánh bông lan là các bạn phải đánh trứng mình tách lòng ra riêng nữa. 200g bột mì cho hết vào trong thao luôn. Mứt bí cũng cho vô để trộn luôn. Khoảng 5g baking powder. Một ống vani để cho thơm bánh, khử cái mùi tanh của trứng. Rồi bây giờ là chỉ việc là mình trộn đều tất cả lên thôi, không có cần phải nhồi hay là mình đánh máy gì hết á. Trộn đều thì phần bột này nó sẽ hơi lỏng lỏng chứ nó không có quá đặc ha. Mình dùng tỷ lệ là 1 bột và 1 nước luôn á. Nước thì có thể là nước cốt dừa hoặc là sữa tươi thì nó mới ngon, còn dùng nước lọc thì nó sẽ không ngon bằng. Rồi bây giờ để yên qua bên cho nó nghỉ chút xíu để bột nó nở kỹ. Khoảng 10 phút là được rồi. Quay trở lại, bây giờ bắt đầu các bạn khuấy đều lên là mình có thể đem bột này đi nướng được rồi nha. Thêm một ít mè đen nữa để cho phần bột của mình nó ngon hơn, chút nướng lên nó cũng thơm. Còn không có thì bỏ qua cũng không sao ha. Có mè vô thì cái bánh nó hấp dẫn hơn chút vậy đó. Mình dùng đây là cái khuôn bánh bông lan, quét sơn lớp dầu mỏng mỏng thôi, rồi các bạn làm nóng cái khuôn với lửa nhỏ, mình nướng bằng bếp ga luôn. Nếu mà các bạn có muốn mua thì bấm vào góc trái mình để xem sản phẩm bấm vào để chọn mua. Gót xung quanh cái viền khuôn trước ha, tại vì lửa nó sẽ nằm ở chính giữa đó. Các bạn gót xung quanh. Mình gót đầy thì chút nó nở vung. Đây mình gót đầy một chút nữa chắc nó nở cao lắm á. Cái khuôn đầu tiên chưa biết cái bánh này nó nở cao hay không nên cứ gót đầy đại đi. Gót xung quanh xong thì bây giờ mình gót ở chính giữa. Cho chính giữa nó sẽ chín trước xung quanh á. Đậy nắp lại ha, cho nó có hơi thì bánh nó mới chín từ bên trên xuống dưới. Mình để lửa nhỏ vậy nè, để cho nó chín kỹ, nó không khét. Nướng chút xíu là các bạn nhớ kiểm tra nha, khoảng 5 phút thôi. Còn nướng than thì mình có thể để than ở bên trên cái nắp luôn. Thì hai mặt bánh nó sẽ chín vàng. Rồi nó nở lên nhìn ngon quá ha. Thơm phức luôn á. Nó nở vung nè. Do là mình nướng ở đây được có một mặt lửa nên là phải trở bề lại. Nướng thêm cái mặt ở trên nữa cho nó vàng thì nó mới ngon. Còn các bạn bỏ than lên trên cái nắp thì mình chỉ cần nướng một lần thôi. Ở trên nó cũng chín đều luôn, nó vàng đều luôn. Nướng bếp ga thì nó hơi cực một chút, nhưng mà khỏi cần phải đốt than. Rồi mình nướng thêm chút xíu nữa là nó vàng đều hai mặt ngon. Khoảng chừng vài phút nữa thôi. Mình kiểm tra thấy nó vàng đều vậy là ở bên trong chính giữa nó chín đều phần bột là ngon rồi. Nó nở vung lên, nhìn giống y như cái bánh bông lan ha. Mà làm kiểu này mình thấy rất là đơn giản. Nếu mà không dùng trứng các bạn cũng có thể làm cái kiểu này cho cái bánh chay cũng ngon luôn nha. Thường là phải sữa tươi không đường thì nó mới thơm, làm nước lọc là không ngon đâu. Rồi bây giờ mình sẽ nướng tiếp cái khuôn thứ hai. Cũng gót đều xung quanh. Mình làm hơi lớn chút cho cái bánh nó nở vung. Gấp ra hết luôn. Nướng chút xíu là đã có bánh ngon này. Mình nướng có cái nó hơi tới lửa nè, để hơi lâu nên nó hơi vàng nhiều một chút. Nhưng mà nếu mà cái bánh mà càng vàng thì nó sẽ thơm hơn cái bánh hơi trắng trắng nha.
Tùy các bạn thích à. Nó hơi vàng chút nhưng mà nó không có bị khét đâu, không có sợ bị đắng. Bánh thơm phức, có mè nhìn cũng hấp dẫn hơn. Mình sẽ lấy nó ra. Làm cái này nhanh lắm, để lên bếp ga chút xíu là nó chín. Bánh cầm lên nhẹ tay, xốp mềm, không có bị chai. Chỉ một cái trứng đơn giản thôi. Còn ngoài ra các bạn không dùng trứng thì mình dùng sữa tươi kết hợp với bột, thêm bột nở nữa thì nó vẫn ra cái bánh ngon nha. Làm bánh chay á, khỏi cần dùng trứng thì có thể áp dụng. Bên trong xốp mềm nè, thơm ngon, không có tanh trứng đâu. Kết hợp với bột nở thì mình thấy dễ làm hơn, không có cần phải đánh trứng. Mà nó vẫn ngon nha, chứ nó không có bị hôi gì đâu. Dễ dàng mà ngon, bỏ ra chút xíu đã có một dĩa bánh ngon thưởng thức rồi. Có thêm mè thì nhìn nó cũng hấp dẫn. Có ở bên trong á, đặc biệt là mình cho thêm mứt bí, các bạn ăn vô á, có cái mùi mứt bí á, nó giòn giòn và nó ngọt thơm lắm. Hoặc là các bạn cho nho khô cũng ngon lắm. Làm dễ dàng, nhanh gọn lẹ. Thì bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Vui lòng đăng ký kênh và bấm vào góc trái video mua thêm sản phẩm ủng hộ kênh mình. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.